most want to preserve and why? Người Việt Nam có một văn hóa rất phong phú. Ngoài tiếng Việt, nếu em chỉ được bảo toàn một điều trong văn hóa Việt Nam, thì điều đó sẽ là gì và tại sao? Trước khi em trả lời câu hỏi, em xin cảm ơn chị Trang và chị Yến và quý vị đến hôm nay. If I could preserve something in my Vietnamese, besides the Vietnamese language, I would choose our Vietnamese food. Because whether we make it or eat it, families and friends bond and come together. When my mom makes pho or bún bò Huế, my family would come together, bond, and conversate. Since Tết was around the corner, my mom and many other families made bánh chưng and bánh tét, those two items that symbolize the Tết and the New Year. We would then use them to honor and celebrate our ancestors. Lastly, our Vietnamese food is a reminder of our homeland, our motherland, Vietnam, and it's home away from our home. Thank you. Xin mời thí sinh số 1. Besides the Vietnamese language, name one element or aspect of the Vietnamese culture that you would most want to preserve and why. Người Việt Nam có một văn hóa rất phong phú. Ngoài tiếng Việt, nếu em chỉ được bảo toàn một điều trong văn hóa Việt Nam, thì điều đó sẽ là gì và tại sao? Trước tiên trả lời câu hỏi, em xin kính chào các quý vị và toàn thể ban giám khảo có mặt ngày hôm nay. 1. Văn hóa Việt Nam mà em muốn bảo tồn đó chính là chiếc áo dài Việt Nam. Người đời có câu, ở đâu có phụ nữ Việt, ở đó có áo dài Việt. Chúng ta dễ dàng nhận thấy sự dịu dàng và đầm thắm của một người phụ nữ Việt Nam khi họ khoác lên mình chiếc áo dài. Áo dài không đơn thuần là một áo dài truyền thống, mà áo dài còn là một nét văn hóa nói lên dân sinh và gói trọn linh hồn Việt. Vì thế, chúng ta có trách nhiệm bảo tồn và phát huy nét đẹp của một chiếc áo dài cho đến những thế hệ sau này. Em xin cảm ơn. Xin mời thí sinh số 8. SUPR superstars, what you are. Besides the Vietnamese language, name one element or aspect of the Vietnamese culture that you would most want to preserve and why. Người Việt Nam có một văn hóa rất phong phú. Ngoài tiếng Việt, nếu em chỉ được bảo toàn một điều trong văn hóa Việt Nam, thì điều đó sẽ là gì và tại sao? Em xin cảm ơn. Good afternoon, judges, family, friends, and guests. I'd like to ask for your permission to answer the question in English. To answer your question, if I was to choose one aspect of the Vietnamese culture to preserve, I would choose Vietnamese literature. The Vietnamese culture has a wealth of aspects and elements that make us who we are as a people. But it is difficult to choose just one to preserve. But by preserving Vietnamese literature, we can essentially preserve almost all other aspects of the Vietnamese culture through the many forms of literature. For example, music. If the art of playing music or its sounds were to ever be forgotten, through the power of literature, they can be reborn, recreated, and preserved. Living in today's society, it's easy for youth to lose touch of customs, family culture, and traditional value. But through literature, they can be relearned and preserved. And finally, education. Education is the foundation for the success of our people, and literature is one of the main sources of education. These are some of the many reasons why I would choose Vietnamese literature. By preserving Vietnamese literature, we can essentially preserve almost all other aspects of the Vietnamese culture, handing them down from generations to generations. Thank you, and xin cảm ơn.
name one element or aspect of the Vietnamese culture that you would most want to preserve and why. Người Việt Nam có một văn hóa rất phong phú. Ngoài tiếng Việt, nếu em chỉ được bảo toàn một điều trong văn hóa Việt Nam, thì điều đó sẽ là gì và tại sao? Xin cảm ơn ạ. Và em xin cảm ơn các ban giám khảo và các cô chú đã bỏ một phần thời gian quý báu của mình để đến tham dự chương trình hôm nay với chúng em. Và vì sao bên cạnh cái ngôn ngữ tiếng Việt, bên cạnh ngôn ngữ tiếng Việt thì nếu em chỉ được giữ một điều, em sẽ chọn đó là lòng hiếu thảo, biết ơn đối với ông bà, cha mẹ và những người lớn hơn mình, những người đã có công lao đối với mình. Uống nước nhớ nguồn, câu tục ngữ chắc hẳn ai cũng đã nghe từ rất nhỏ. Vậy điều đó chứng tỏ rằng từ nhỏ chúng ta đã được dạy như thế nào là hiếu thảo đối với ông bà, cha mẹ, như thế nào là biết ơn đối với những người đã có công sinh thành. Và theo em thì em thấy đó là một chìa khóa dẫn đến sự thành công của tất cả mọi người.